Xin chào, hiện tại Tibolo đang trên tàu điện để đến ga Ngong Binh để đi lên ngọn núi có tên là Đại Nhĩ Sơn. Hiện tại thì tàu cũng đã đến ga rồi. Tibolo sẽ tranh thủ chút xíu. Mọi người cố gắng xem hết video để xem cái chặng đường mà Tibolo đi lên ngọn núi Đại Nhĩ Sơn. Nó huyền bí, lung linh và huyền ảo như thế nào. Nơi đây có tượng Phật bằng đồng rất là lớn và là nơi linh thiêng nhất của người dân Hồng Kông. Sau một hồi đi lòng vòng thì cuối cùng cũng tìm được lối ra, hướng đi đến nhà ga để mua vé đi cáp treo lên ngọn núi Đại Nhĩ Sơn. Đến đây thì Tibolo cũng chưa biết là mình sẽ rẽ phải hay rẽ trái đây. Ở phía đằng kia có cái bản đồ để Tibolo tới xem hướng dẫn xem như thế nào nhé. Theo hướng dẫn của bản đồ này thì mình sẽ rẽ phải để đi ra cái hướng đi lên cáp treo lên ngọn núi Ngong Binh. Ngay lối ra ở phía trên đầu, ở trên bảng cũng có ghi là Ngong Binh 360 độ nè mọi người. Hy vọng là những hướng dẫn của mình thì mọi người thấy rất là rõ ràng và dễ đi. Đi một đoạn rất là xa, cuối cùng thì cũng đã đến được nơi để mua vé rồi. How much? Get 2 tickets. Yeah. Oh, yeah. Okay. Oh, okay. Thank you, madam. Yeah. Hay da, phải nói là rất là đông nha mọi người. Để lên được tới đây thì Tibolo đã xếp hàng cũng phải mất cả tiếng rồi đó. Đây là tấm vé của mình đây, và hy vọng là sẽ lên cáp treo để quay được rất là nhiều cái cảnh đẹp cho mọi người xem. Thú thật với mọi người là Tibolo đã cắt bớt những cái đoạn xếp hàng dài như thế này, nếu không thì phải nói là rất là dài mọi người, tại vì nó cũng phải tầm 1,5 tiếng đến 2 tiếng mới tới được ở đây. Chưa kể là có những đoạn thì Tibolo phải tua video nhanh hơn để mọi người theo dõi không có nhàm chán. Nếu không thì mọi người sẽ thấy chuyến đi này rất là dài. Cuối cùng thì bao trong đời cũng đã được đền đáp. Bây giờ thì đã được ngồi ở trong cabin rồi, và chờ thêm vài người vào nữa thì sẽ bắt đầu chuyến đi.
Ở phía bên ngoài của cabin thì có anh chụp hình của khu cáp treo. Anh đã chụp cho mình một tấm hình, và chút nữa khi mà quay trở lại mình có muốn lấy hình hay không là chuyện của mình, và mình sẽ được chụp như vậy. Nếu mình cảm thấy đẹp thì mình lấy nha mọi người nha. Hồi hộp và chờ đợi. Nghe nói cái đoạn đường đi cáp treo đến cửa Phật thì phải nói là rất là đẹp. Mọi người nhớ xem hết video nha. Bây giờ thì cabin chuẩn bị di chuyển để bắt đầu hành trình. Let's go! Núi Đại Nhĩ Sơn nằm trên đảo Hồng Kông và nằm ở cửa sông Châu Giang. Đại Nhĩ Sơn có diện tích gần 148 km², lớn gấp 2 lần so với đảo Hồng Kông. Địa hình đồi núi là chủ yếu. Nó được mệnh danh là lá phổi của Hồng Kông bởi những cánh rừng nguyên sinh, bát ngát, màu xanh trải khắp hòn đảo. Điều mà người ta sẽ không bao giờ bắt gặp được ở khu lục địa này. Đại Nhĩ Sơn nổi tiếng có bức tượng bằng đồng lớn nằm ở trên đỉnh núi, giữa vùng núi non hùng vĩ, màu xanh, trải bạt ngàn. Bức tượng Phật hướng biển rất là nổi bật và điểm đến thường xuyên của các tín đồ Phật giáo nói riêng và khách du lịch đến Hồng Kông nói chung. Để đi đến được vị trí của bức tượng Phật thì chúng ta sẽ đi qua 3 dãy núi nằm cách nhau và nằm giữa biển. Như chúng ta đang thấy là chúng ta phải đi cáp treo qua, và đây là đi qua một cái biển đây mọi người. Qua một dãy núi và mỗi dãy núi sẽ càng cao hơn. Tổng cộng là khoảng có 5 trạm. Chưa kể hết là khi ngồi trên cáp treo này thì có một điều rất là đặc biệt, mà để chút nữa khi đi một đoạn nữa thì Tibolo sẽ quay cho mọi người xem cái điều đặc biệt đó nhé. Khi ngồi trong cabin này với cảnh núi non hùng vĩ, phải nói là nếu cô gái nào yếu tim thì sẽ rất là cảm thấy sợ đó mọi người. Tại vì sao Tibolo nói như vậy? Mọi người chờ xem nha. Đây chính là hình ảnh mà lúc nãy Tibolo có nhắc đến, là nếu mà phụ nữ nào yếu tim thì ngồi ở trong cabin cáp treo này sẽ có phần sợ sệt, bởi vì ở phía dưới chân mình nó là bằng kiến nha mọi người, và có thể nhìn xuyên thấu qua. Ví dụ như đây là bàn chân của Tibolo đây. Đây chính là điều đặc biệt khi mà chúng ta đi cáp treo ở Hồng Kông này, nhưng bù lại nó là một điều trải nghiệm thật là thú vị và tuyệt vời.
Mọi người cảm thấy như thế nào với hành trình mà Tibolo vừa đi qua? Và cũng đã đến trạm cuối cùng rồi. Mọi người cùng theo chân Tibolo nha. Hôm nay Tibolo đến đây không phải vào một dịp kỳ nghỉ hay là lễ Phật đản, nhưng mà lượng khách thì vẫn rất là đông. Bởi vì vậy mà Tibolo ước tính từ lúc xếp hàng cho tới lúc lên cabin là phải mất tối thiểu là 1 giờ. Ngay bây giờ đây, nếu mọi người chú ý một chút xíu thì chúng ta đã có thể thấy tượng Phật Thích Ca từ ở phía rất xa. Xung quanh đây thì cũng có rất nhiều hàng quán cũng như là điểm dừng chân cho quan khách có thể ngồi nghỉ ngơi, chụp hình check-in, hoặc là nếu có đói bụng thì cũng có thể kiếm một vài món ẩm thực. Hoặc là đối với những người khách ở chiều ngược lại khi đi về thì có thể mua những cái món quà lưu niệm ở nơi đây. Đặc biệt là quà lưu niệm về Phật giáo, về thuyết, về Pháp, về đạo làm người, về những món quà mang ý nghĩa tâm linh hoặc là may mắn trong Phật giáo. Có một anh chàng đứng trước mặt Tibolo đây để chụp cái góc ảnh Phật Thích Ca ở phía trước. Phải nói là khuôn viên này quá rộng, đi từ nãy giờ vẫn thấy phải nói là mỏi chân lắm rồi. Có lẽ là Tibolo đã quay video nhanh hơn, chứ không thì mọi người sẽ thấy rất là dài và mệt mỏi đó. Đi trong khuôn viên thì chúng ta có thể nghe rất là nhiều âm thanh du dương từ nhạc thuyền, nhạc Phật giáo. Để Tibolo xem thử bản đồ hướng dẫn ở trong khuôn viên này còn có những gì và chúng ta có thể đi tiếp. Nếu để đi ngược chiều như thế này thì Tibolo nghĩ rằng là có thể còn đi rất là xa mới lên được tới ngay dưới chân của Phật Thích Ca. Nhưng mà biết làm sao được, chỉ biết đi theo hướng dẫn của bản đồ thôi mọi người. Mặc dù khi nãy thì đứng ở phía đằng kia thì Tibolo đã nhìn thấy Phật Thích Ca từ xa rồi. Ngay cổng thành này nhìn cũng khá là đẹp, và ngay đây thì cũng rất là nhiều người đang đứng chụp hình, bởi vì nếu mà chụp xéo lên thì vẫn có thể thấy được Phật Thích Ca ở đằng xa, mọi người có thấy không? Và ngay cái cổng thành rất là đẹp luôn. Tượng Phật ở đây được làm bằng đồng và được nằm trong top 5 tượng Phật lớn nhất của châu Á. Để chút nữa khi lên đến chân của Phật Thích Ca thì Tibolo sẽ nói rõ về tượng Phật ở đây nha. Khuôn viên ở đây phải nói là quá rộng mọi người. Từ nãy giờ Tibolo đã đi và nghỉ chân rất là nhiều nhịp rồi. Thậm chí là video đã quay nhanh rồi mà mọi người thấy vẫn rất là lâu, đúng không? Khi qua cái cổng thành này rồi thì chúng ta sẽ bắt đầu đi lên những hàng trăm bậc thang ở phía trước để lên đến chân của Phật Thích Ca. Đúng là nơi của những người tu hành thì phải ở những nơi rất cao, rất xa và bình yên. Có mệt
có khổ cũng không được than, mà phải là sự cố gắng để đi tìm sự bình yên trong cõi lòng của mỗi người. Bây giờ thì mọi người cùng Tibolo với từng bước chân chinh phục từng bậc thang để lên tới nơi cao nhất của Đại Phật. Sau khi leo lên vài trăm bậc thang thì cuối cùng cũng đã đến ở dưới chân của Đức Phật. Rồi phải nói là thật sự khi mà leo lên tới đây thì tới giờ Tibolo cũng đã hết hơi rồi. Mọi người thấy cái hành trình đi lên được đến đây có gian truân hay không? Phải nói là cũng phải qua bao nhiêu ngọn núi, rồi đi bộ rất là xa, sau đó là phải leo lên vài trăm bậc thang như thế này. Đúng là trong Phật giáo đã có dạy không có một cái chặng đường nào mà con người chúng ta đi qua lại không có chông gai. Nhưng một khi đã đạt được thì cảm thấy vô cùng thú vị và tuyệt vời mọi người ạ. Đây, như bây giờ thì Tibolo đã đứng ngay dưới chân đài của Đức Phật Thích Ca. Tibolo cũng xin giới thiệu đôi nét về sự hình thành tượng Phật Thích Ca ở nơi đây. Pho đại tượng Phật tượng trưng cho mối quan hệ hài hòa giữa con người và thiên nhiên, con người và tôn giáo. Đây là một trung tâm văn hóa tâm linh lớn của Phật giáo Hồng Kông và cũng là điểm thu hút du lịch nổi tiếng. Pho tượng được đặt tên là Phật Thiên Đàng vì dựa trên mô hình của Thiên Đàng ở Bắc Kinh, một trong 5 pho tượng Phật lớn ở Trung Quốc. Như mọi người đã thấy thì bức tượng tọa thiền trên một hoa sen. Xung quanh tượng là 6 bức tượng đồng nhỏ hơn được gọi là Lục Thiên Mẫu Hiến Chúng, dâng hoa, dâng hương, dâng đèn, dâng thuốc, dâng dầu, trái cây và âm nhạc cho Đức Phật. Tượng trưng cho lục độ ba la mật của Bồ Tát, có nghĩa là bố thí, trí giới, nhẫn nhục, tịnh tấn, thiền định và trí tuệ của con người. Pho tượng cao 34 mét, nặng hơn 250 tấn và được xây dựng bởi 202 mảnh đồng. Tổng trị giá khoảng 60 triệu đô la. Riêng khuôn mặt của Đức Phật thì được đúc bằng đồng khối. Lòng tượng thì rỗng, bên trong có Tam Thánh Đường lưu giữ nhiều bảo vật của Phật giáo ở Hồng Kông. Trong số đó thì không thể nào là không kể đến ngọc xá lợi của Đức Phật. Ngoài các thành phần bên ngoài, có một khung thép mạnh mẽ bên trong để tăng chịu tải trọng. Pho tượng có thể được nhìn thấy trên vịnh từ những nơi xa xôi như Macau vào một ngày đẹp trời.
Từ mặt đất lên đến tòa sen, du khách phải đi khoảng 268 bậc thang cấp mới có thể chiêm bái được tôn tượng Đức Thế Tôn. So với cách an vị các tôn tượng khác thì tôn tượng này được an vị mặt hướng về phía Bắc, trong khi các tôn tượng trước đây thường đặt về phía Nam. Tôn tượng này được trong tư thế là Đức Bổn Sư, tay phải đang bắt ứng vô úy, tượng trưng cho trừ khổ nạn. Tay trái bắt ứng giữ huyền, tượng trưng cho ban bố sự an lạc cho chúng sinh. Đây phải nói là tượng bằng đồng thau lớn nhất thế giới, xây dựng trong 25 năm mới hoàn thành và khánh thành vào ngày 17 tháng 11 năm 1993. Khi bức tượng được hoàn thành, các nhà sư từ khắp nơi trên thế giới đã phải mời tham dự lễ khai mạc, đặc biệt từ Trung Quốc đại lục, Hồng Kông, Đài Loan, Ấn Độ, Nhật Bản, Hàn Quốc, Thái Lan, Malaysia, Singapore, Sri Lanka và Hoa Kỳ. Tibolo nghĩ rằng điểm dừng chân đến đây thì cũng đã đủ rồi. Bây giờ thì chúng ta sẽ đi khám phá thêm cũng như là tham quan thêm ở trong khuôn viên này còn có những gì nha. Đi thôi nào. Phía trước mặt của chúng ta đây được gọi tên là con đường trí tuệ, cách tượng Phật lớn ở Ngông Binh khoảng 10 phút đi bộ như từ nãy giờ Tibolo đã đến đây. Điều đầu tiên các bạn nhìn thấy con đường trí tuệ là các cột được sắp xếp theo hình dạng của số 8. Trên thực tế, bố cục tượng trưng cho sự vô hạn, nhưng tất nhiên có rất nhiều điều về con đường trí tuệ hơn là cách bố trí của nó. Các cột gỗ cũng được đặt tên trên một mái dốc tự nhiên, vì vậy để đi xung quanh các cột thì phải leo lên cầu thang trong vòng lặp vô cực. Khi bạn đã ở trên đỉnh, hãy quay lại và chiêm ngưỡng cái đỉnh lăng bông hùng vĩ sừng sững phía sau bạn. Vào năm 2002, một giáo sư Hán học bậc thầy đã tặng một bức thư pháp có tên gốc là Tâm Kinh cho người dân Hồng Kông, và ông ta mong muốn bức thư pháp được chuyển thành một dạng bức tranh khắc họa ngoài trời với quy mô lớn. Nên từ đó đã bắt đầu xây dựng con đường này và hoàn thành vào năm 2005. Đang kể chuyện cho mọi người nghe thì hình như là Tibolo đang nghe có tiếng máy bay đang bay ngang qua. Ở trên bầu trời có một chiếc máy bay trực thăng đang bay qua. Tâm Kinh là một bộ kinh phổ biến trong Phật giáo Đại Thừa. Nó được tôn kính bởi Nho giáo, Phật giáo và Đạo giáo. Mặc dù mỗi cột đều có khắc một cuốn kinh, cột nằm ở trên đỉnh cao nhất của ngọn đồi thì được để trống. Nó gợi ý về khái niệm là tinh thông. Nó là một chủ đề chính trong Tâm Kinh. Lối vào con đường trí tuệ thì được đánh dấu bằng các tác phẩm điêu khắc Phượng Hoàng ngay bên cạnh lối vào đường đi bộ lên đỉnh. Tổng cộng ở đây thì có 38 cột nha mọi người. Và 38 cột này tượng trưng cho 38 cuốn kinh. Trong đó mỗi cuốn kinh thì lại nói về đạo lý, về con người, về Nho giáo và những điều Phật dạy. Đến đây thì Tibolo nghĩ rằng là đoạn đường chinh phục ngọn núi Ngông Binh đến đây để viếng thăm Đức Phật cũng như là tham quan con đường trí tuệ này, thì giờ đây Tibolo phải trở lại cáp treo để vào trung tâm thành phố Hồng Kông.
Hy vọng mọi người xem video cảm thấy vui và thích thú, cũng như là like và subscribe cho kênh Tibolo. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả mọi người ở các tập sau. Mọi người nếu thấy có yêu thích những cái clip mà Tibolo đã làm thì nhớ nhấn like, subscribe và nhấn chuông theo dõi để tạo động lực cho Tibolo ra thêm nhiều clip ở nhiều quốc gia cũng như là nhiều cái thông tin bổ ích hơn. Rất cảm ơn mọi người đã xem và nhớ một lần nữa like và subscribe cho Tibolo nhé.